mà mình về quê mình phát triển sản phẩm thì lần đầu tiên mình làm những cái sản phẩm đan lát từ cỏ bàn. Những cái sản phẩm đan lát này thì sẽ chọn lọc những cái sợi cỏ bàn nó có đường kính khá nhỏ. Khi làm như vậy thì một thời gian mình thấy là những cái sợi cỏ bàn có đường kính to hơn, mình không biết dùng để làm gì, thì mình bắt đầu có một cái ý tưởng là mình sẽ làm thử ống hút. Mình chỉ cần là dùng một cái dao cắt ngang, sau đó mình dùng một cái que sắt mình thông cái đường ống, thì không ngờ là nó trở thành cái ống hút. Thì cái ống hút cỏ bàn này nó có cái đặc tính là nó gồm một cái đầu bằng và một đầu nhọn. Một đầu nhọn để cho cái mặt thoáng nó rộng dễ hút, và ống hút nó làm từ cỏ cho nên là mình chỉ dùng một lần, và sau khi dùng xong thì nó dễ dàng phân hủy, mình có thể đem nó đi ủ phân. Cái nguyên liệu thì mình hiện tại là thu hái tự nhiên, và mỗi ngày mình dành 2 tiếng để đi nhổ cỏ bàn. Nhổ được khoảng một neo lớn thì đủ nguyên liệu để làm cho 4 người. Với cỏ bàn mọc hoang thì nó mất đến khoảng 1 năm để nó có thể phát triển lớn được. Và cái hiện tại mình thu hái, mình tuyển lựa những cái cọng già đã bung hạt, để cỏ bàn còn non thì nó vẫn còn thời gian để phát triển, và sau khoảng độ 3 đến 4 tuần sau mình có thể quay lại chỗ đó để mình nhổ tiếp. Và làm như vậy thì nó sẽ luôn đảm bảo cái nguồn nguyên liệu có quanh năm, và thứ hai nữa là cái hệ sinh thái và cái nơi an trú của các loại côn trùng và động vật nó vẫn còn, nó không bị mất đi. Tùy theo người, có người làm nhanh, người làm chậm. Sạch nhìn vô thấy trống làm để xuống. Tại mình xay vậy là mình cọ cái này sát vào đây, nó sẽ sạch sụp bó luôn. Rồi mình rửa nhiều thứ, rồi phải đó qua đó phải kiểm tra lại, nếu còn dính là phải bỏ lại. Cái định hướng của mình phát triển là ở cái dạng quy mô vừa và nhỏ. Nó là một cái xưởng khoảng 16 m² với 4 lao động, và mình muốn nó như là một mô hình mẫu để nông dân ở trong vùng và những nơi khác có sẵn nguyên liệu, có sẵn nhân công có thể tới để học và để thực hành, và sau đó có thể đem về nhà và áp dụng tại nhà. Kiểu như là mọi người có thể xây dựng những cái xưởng siêu nhỏ tại hộ gia đình, chủ động được cái nguồn nguyên liệu bằng cách là trồng xen canh cái cỏ bàn này vào trong cái vườn. Như vậy thì sẽ vừa có được cái rau củ quả sạch này, rồi vừa có thể có được cái ống hút cỏ bàn để cung cấp lại cho cửa hàng Pate. Và cửa hàng Pate sẽ qua một cái khâu là lấy những cái sản phẩm từ những cái nông hộ, sau đó lại kiểm định tại xưởng rồi giao đi đến tay khách hàng. Làm như vậy thì mình sẽ tạo ra được công ăn việc làm tại chỗ cho hộ gia đình. Và cái nhóm đối tượng mà mình hướng tới đó là nhóm các chị phụ nữ, bởi vì các chị là những người trực tiếp trong cái việc là chăm lo nhà cửa con cái. Tại vì mình muốn là các chị có thời gian ở nhà để có thể làm vườn, chăm sóc nhà cửa con cái, đồng thời vẫn có thêm thu nhập. Làm đây thì ở gần nhà, đứa con đi học rồi thu nhập thì cũng ổn định. Cô thì cũng lớn tuổi rồi, cũng không có làm gì được nhiều, rồi nó mới sáng kiến cái này cô thấy cũng có lợi ích cho cộng đồng đó, rồi con cháu của mình nữa, rồi cô mới theo nó, cô làm luôn, mà làm cũng có thu nhập. Tết á, nghỉ 10 mấy ngày nó cũng cho luôn tháng, và nó có bảo hiểm nữa. Nên thấy vậy bà con giúp cho những bà con anh chị em là cũng như là không có đi làm xa được, hay là không có gì đó, ở gần đây để tập trung lại làm. Hiện tại với mỗi tháng mình chỉ sản xuất khoảng 50 đến 60 ngàn ống, thì nó vẫn chưa đủ đáp ứng được với cái nhu cầu thị trường trong nước. Và hướng của Pate đó là chỉ sản xuất và cung ứng trong nước thôi. Mình cũng từ chối khá nhiều những cái lời mời hợp tác cũng như là đơn hàng xuất khẩu, bởi vì mình thấy rằng là mình cần phải giải quyết cái vấn đề rác thải ở Việt Nam trước. Trong 1 năm trở lại đây thì cái xu hướng về cái việc giảm thiểu các rác thải nhựa cũng như là ống hút nhựa thì nó đang là một trào lưu khá là lớn, và mọi người bắt đầu chuyển hướng sang sử dụng những cái đồ dùng tự nhiên. Tuy nhiên là mình vẫn không muốn phải sản xuất nhiều hơn, bởi vì thiên nhiên nó cần thời gian để phục hồi lại, và con người cũng cần thời gian để chăm sóc lại cái thiên nhiên, cũng như là cái việc mình cũng cần phải trồng lại cỏ bàn, cũng như là mình không muốn là các cô phải làm việc quá sức. Mình cũng từng trải qua một cái cú sốc khá lớn khi mà mình làm ống hút cỏ bàn vào những cái tháng đầu tiên. Mình nhận
rất là nhiều những cái đơn hàng. Và trong một cái lần tình cờ là đi cắt cỏ bàn đó, là mình đã vô tình cắt đứt cái tay của mình và mình bị một cái vết thẹo, và cái vết cắt đó nó làm cho mình sực tỉnh lại. Mình tỉnh lại bởi vì mình thấy là mình không phải là siêu nhân để có thể là làm thật là nhiều ống hút để có thể là giúp mọi người thay thế ống hút nhựa, mà mọi người cần phải để ý tới cái việc là mình đang tiêu dùng cái ống hút quá nhiều, cái nhu cầu ống hút sử dụng nó quá nhiều á. Khi mình nhìn lại những cái chỗ cỏ bàn, những cái mương cỏ bàn mình cắt xong á, thì cỏ nó lên rất là lâu, và nhện cũng như là một số loài động vật ở đó nó cũng bị mất cái chỗ an trú. Thì mình nhìn lại bản thân mình bị tổn thương và thiên nhiên nó cũng bị tổn thương nếu như mà mình vẫn tiếp tục cái việc là mình cứ sản xuất cái ống hút này ồ ạt và mình không để ý đến tự nhiên. Và khi đó mình mới bắt đầu là mình dừng lại những cái đơn hàng và mình dành thời gian để mình tìm hiểu là mình cần làm gì. Thì mình không muốn là mọi người sẽ sản xuất càng nhiều ống hút cỏ càng tốt, bởi vì cỏ bàn nó mất khoảng 6 tháng đến 1 năm để nó có thể sinh trưởng và phát triển. Và nếu như mà sản xuất ồ ạt như vậy nó sẽ không đảm bảo để cái tính bền vững. Kiểu như là mọi người sẽ có thể là trồng thêm hoặc là rải thêm phân hóa học, như vậy cỏ bàn nó sẽ lớn nhanh và nó sẽ to. Tuy nhiên là làm như vậy đất đai, nguồn nước nó sẽ bị ô nhiễm và nó sẽ không tốt. 3T là viết tắt của tiết giảm, tái sử dụng và tái chế. Và cái tiết giảm luôn là cái đầu tiên. Và khi mình làm này cửa hàng 3T thì mình có một cái góc nhìn khác về cái nguyên liệu tài nguyên, đó là ngay cả ống hút nhựa này, ống hút cỏ hay là ống hút bằng giấy thì nó đều là cái tài nguyên. Và quan trọng là sau khi mình sử dụng cái tài nguyên đó thì mình làm gì với nó bước tiếp theo. Ví dụ như nhiều người sẽ vứt đi chẳng hạn. Ví dụ ống hút nhựa mà vứt đi trong thì hành động vứt đi đó là một cái hành động lãng phí. Ống hút cỏ nếu mà vứt đi cũng là lãng phí. Mình cần nhìn nó như là tài nguyên và mình có thể là sử dụng cái nguồn tài nguyên đó một cách triệt để hơn, là mình có thể đem nó đi ủ phân để biến nó thành phân và trồng thêm một cái cây xanh thì nó sẽ không lãng phí, và toàn bộ cái nguyên liệu đó mình sử dụng nó một cách trọn vẹn hơn. Và hiện tại khi mà mình làm những cái sản phẩm cỏ bàn và những cái sản phẩm nó liên quan tới hệ sinh thái đất ngập nước thì mình thấy rằng cái việc mà mình thay thế và mình sử dụng những cái nguyên liệu tự nhiên nó lại có một cái lợi thế lớn, đó là nếu như cái việc trồng cây nó sẽ tạo ra thêm oxy và nó giúp cân bằng cái nước ở trên bề mặt, thì cái việc là các bạn sử dụng những cái sản phẩm có nguyên liệu tự nhiên nó sẽ kích thích cho cái việc mọi người cùng nhau trồng cây, và nó sẽ góp phần tạo thêm oxy, vừa giảm bớt một cọng rác mà vừa trồng thêm một cây.